Sao thế? Bố mẹ em cãi nhau rồi. Rõ ràng là lỗi của bố, mà cứ không chịu nhận lỗi. Gọi điện bảo sang nhà mình ở vài ngày. Mẹ em tức điên lên, để em sang khuyên bố. Bảo ông xin lỗi mẹ là xong mà. Em không cần sang đó đâu, để anh gọi cho bố. Anh làm được không? Cứ yên tâm đi. Hello bố, bố muốn sang con ở vài ngày hả? Để con qua đón bố nhé. Ôi bố đến đúng lúc quá. Dạo này hai vợ chồng còn bận lắm, quần áo chất đống cả tuần chưa giặt. Bố sang phụ nấu cơm cho nhé. Giặt giũ quần áo nữa. À mà bố ơi, bố mang theo vài chai rượu ngon nhé. Để bố con mình nhậu chút. Mang thêm vài bao thuốc lá và ít trà nữa. Muốn ở bao lâu cũng được. Hả, bố không sang nữa à? Ôi bố ơi, thực ra còn rất muốn. Hello, hello. Không sang nữa rồi à? Chắc lại xin lỗi mẹ rồi. Được rồi.